Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Futen Rojinniki, tựa tiếng Anh Diary of a Mad Oman, là một bộ phim Nhật Bản ra đời năm 1962, dựa trên tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Tanizaki Junichiro. Đạo diễn Kimura Kenzo đã chuyển thể tác phẩm văn học này lên màn ảnh với sự tinh tế và sâu sắc, khám phá những chủ đề phức tạp về tuổi già, dục vọng và mối quan hệ gia đình. Phim có sự tham gia của các diễn viên So Yamamura trong vai Utsugi, Iyako Wakao trong vai Sachiko và Kawasaki trong vai Yukichi. Sau đây là nội dung diễn biến của bộ phim. Phim bắt đầu với hình ảnh Utsugi Tokusuke, một ông lão 77 tuổi giàu có và có gu thẩm mỹ tinh tế, đang dần hồi phục sau cơn đột quỵ làm suy nhược cơ thể. Utsugi gần đây đã bị đột quỵ khiến bàn tay phải của ông bị liệt và làm giảm đáng kể chất lượng cuộc sống của ông. Hiện tại, ông đang điều hành một hộ gia đình lớn với một số nhân viên nội trú, bao gồm một y tá túc trực 24/24 giờ. Vợ, con dâu, con trai và cháu trai. Người con trai, Jokichi, là một giám đốc điều hành thành đạt hiện đang ngoại tình với một vũ công quán rượu, khiến người vợ vô cùng xinh đẹp của ông, Sachiko, bản thân bà cũng từng là một vũ công sành điệu có quá khứ đen tối, rơi vào cảnh túng quẫn. Dù sức khỏe yếu đi, Utsugi vẫn giữ thói quen viết nhật ký, nơi ông ghi lại những suy nghĩ, cảm xúc và dục vọng của mình. Utsugi bị ám ảnh bởi vẻ đẹp và sự trẻ trung của con dâu, Sachiko. Mặc dù đang ở giai đoạn cuối đời và có thể không còn khả năng thực hiện ham muốn của mình, Utsugi vẫn bị ham muốn Sachiko thiêu đốt và không nghĩ đến điều gì khác ngoài việc thuyết phục cô cho phép anh ta có được ngay cả những cử chỉ thân mật nhỏ nhất. Về phần mình, Sachiko không đặc biệt hứng thú với việc theo đuổi mối quan hệ lãng mạn với người cha chồng già của mình, nhưng hoàn toàn nhận thức được sức mạnh của mình đối với ông mà cô sử dụng để thỏa mãn ham muốn vật chất của mình. Sachiko, dù biết rõ tình cảm của cha chồng, vẫn tiếp tục chơi đùa với ông, có lẽ vì muốn duy trì sự ổn định trong gia đình hoặc vì những lợi ích cá nhân. Con trai của Utsugi, Jokichi, nhận ra sự quan tâm quá mức của cha mình dành cho vợ mình. Anh cảm thấy bất mãn, nhưng không dám đối đầu trực tiếp. Dục vọng của Utsugi ngày càng trở nên mãnh liệt, và ông bắt đầu có những hành động táo bạo hơn để thu hút sự chú ý của Sachiko. Ông tặng cô những món quà đắt tiền và cố gắng gần gũi cô. Trong khi đó, hành vi khá thảm hại của Utsugi không qua mắt được những người còn lại trong gia đình. Những người nhìn sự tuyệt vọng của anh ta với sự pha trộn giữa thương hại, bực bội và phẫn nộ. Futen Rojinniki là một bộ phim đầy ám ảnh và suy tư, khám phá sâu sắc những khía cạnh tối của tâm hồn con người. Qua câu chuyện của Utsugi, phim đặt ra những câu hỏi về tuổi già, dục vọng và sự cô đơn, đồng thời phản ánh sự mâu thuẫn giữa thể xác và tinh thần. Kịch bản trung thành với nguyên tắc của Tanizaki, nhưng cũng có những điều chỉnh phù hợp với ngôn ngữ điện ảnh. Cách kể chuyện qua nhật ký giúp khán giả hiểu sâu hơn về thế giới nội tâm của nhân vật chính. Phim mang đậm phong cách Nhật Bản những năm 1960, với những cảnh quay đẹp và giàu tính biểu tượng. Âm nhạc nhẹ nhàng nhưng ám ảnh, góp phần tạo nên không khí u ẩn và suy tư. Phim khai thác sâu sắc về sự lão hóa và dục vọng, đặt câu hỏi về ranh giới giữa đạo đức và ham muốn cá nhân. So Yamamura đóng vai Utsugi Tokusuke đã thể hiện xuất sắc sự phức tạp của nhân vật, từ sự yếu đuối thể xác đến những xung đột nội tâm. Sự tinh tế trong cách thể hiện dục vọng và nỗi cô đơn của tuổi già khiến khán giả vừa thương cảm vừa bất ngờ. Kawasaki đảm nhận vai Yukichi, người con trai trưởng thành của Utsugi, với phong thái điềm đạm, mang đến sự tương phản rõ rệt với tính cách nội tâm và đầy mâu thuẫn của Utsugi. Anh tạo ra một hình ảnh người con trai trung lưu Nhật Bản thời kỳ hậu chiến, người vừa phải gánh vác trách nhiệm gia đình, vừa chịu ảnh hưởng của xã hội hiện đại. Ayako Wakao là một điểm sáng trong phim với vai Sachiko. Vẻ đẹp kiêu sa cùng sự lạnh lùng của cô tạo ra sự tương phản thú vị với sự cuồng nhiệt của Utsugi. Wakao diễn đạt tinh tế, vừa gợi cảm nhưng cũng đầy bí ẩn, khiến nhân vật của cô trở thành tâm điểm trong mọi khung hình. Futen Rojinniki là một tác phẩm điện ảnh nhẹ nhàng, đầy ẩn ý theo phong cách Nhật Bản. Còn nếu bạn thích một cách tiếp cận hiện đại,
táo bạo và thẳng thắn hơn. Bạn có thể tìm xem một phiên bản khác của câu chuyện. Một phiên bản được dựng lại theo phong cách của châu Âu, do đạo diễn người Hà Lan Lily Liemaker thực hiện vào năm 1987, với tiêu đề Die Pop van en Oude Wet. Cả hai bộ phim đều là những tác phẩm xuất sắc, khai thác một chủ đề hiếm thấy trong điện ảnh một cách táo bạo và nghệ thuật. Dù không phải là một bộ phim dành cho số đông, nó chắc chắn sẽ để lại ấn tượng mạnh với những ai yêu thích điện ảnh, nghệ thuật và văn học Nhật Bản. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.